Sau đây là kết quả xổ số Đồng Nai thứ tư, ngày 13 tháng 3 năm 2024, giải 8, các vé tận cùng mang số 5, 2, giải 7, các vé tận cùng mang số 6, 3, 2, giải 6, các vé tận cùng mang số 4, 4, 1, 2, 2, 0, 2, 3, 2, 0, 3, 7, giải 5, các vé tận cùng mang số 0, 9, 4, 7, giải 4, các vé tận cùng mang số 7, 2, 2, 6, 3, 2, 9, 7, 5, 2, 4, 9, 3, 5, 1, 4, 1, 2, 0, 8, 1, 4, 0, 3, 0, 9, 8, 7, 7, 8, 1, 3, 2, 2, 6, giải 3, các vé tận cùng mang số 1, 3, 8, 7, 6, 9, 7, 8, 8, 6, giải nhì, các vé tận cùng mang số 3, 5, 9, 3, 7, giải nhất, các vé tận cùng mang số 8, 8, 3, 3, 3, giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 0, 7, 4, 8, 4, 4. Sổ số Đồng Nai được tường thuật trực tiếp nhanh nhất và chính xác nhất tại website sổ số.mobi. Chúc các bạn may mắn, yêu các bạn.